Bạn không ghét cơ thể mình đâu, bạn chỉ đang sống trong một xã hội khiến bạn phải ghét nó. Câu nói này nghe có vẻ nặng nề, nhưng hãy thử nghĩ xem. Có bao giờ bạn soi gương và bỗng thấy không hài lòng với chính mình, dù chẳng ai nói gì cả? Có bao giờ bạn nhìn những hình ảnh hoàn hảo trên mạng xã hội, rồi chợt cảm thấy mình thiếu gì đó? Cảm giác ấy không phải ngẫu nhiên, nó là kết quả của hàng ngàn tín hiệu vô hình mà xã hội hiện đại gửi đến mỗi ngày, khiến bạn tin rằng cơ thể mình chưa đủ tốt, chưa đủ đẹp, chưa đủ đáng được yêu thương. Đây không chỉ là câu chuyện của body shaming, miệt thị ngoại hình, mà là câu chuyện sâu hơn, âm thầm hơn. Body image, hay hình ảnh cơ thể, không phải bạn nhìn thấy mình trong gương, mà là cách bạn nhìn nhận chính mình trong tâm trí. Và điều đáng sợ là, trong thời đại của những thuật toán và tiêu chuẩn ảo, hình ảnh đó đang dần méo mó theo cách bạn không hề nhận ra. 1. Cơ thể bạn không có vấn đề, nhận thức của xã hội mới là vấn đề. Từ khi con người biết soi bóng mình dưới mặt nước, chúng ta đã có khái niệm về ngoại hình. Nhưng điều khác biệt ở thế kỷ 21 là chưa bao giờ đẹp lại có một khuôn mẫu rõ ràng đến thế. Mạng xã hội, nơi bạn lướt qua hàng trăm bức ảnh mỗi ngày, không chỉ hiển thị nội dung mà còn định nghĩa đẹp là gì. Một làn da trắng mịn, một vòng eo nhỏ, một khuôn mặt V-line, một chiều cao chuẩn mẫu. Những thứ đó không chỉ được tán dương, mà còn được nhân lên hàng triệu lần, đến mức dần dần ta không còn xem đó là một kiểu đẹp, mà là chuẩn mực duy nhất. Và khi chuẩn mực chỉ có một, tất cả những gì khác biệt đều bị xem là sai. Người thấp cảm thấy tự ti, người gầy thấy mình yếu đuối, người có làn da ngăm sợ bị chê xấu, người bình thường cảm thấy không đủ. Không ai ép buộc ta nghĩ vậy, chính xã hội đã dạy ta rằng không hoàn hảo là điều đáng xấu hổ. Nhiều nghiên cứu và báo cáo quốc tế, từ UNICEF, các tổng quan hệ thống cho đến khảo sát quốc gia, cho thấy tỷ lệ thanh thiếu niên cảm thấy không hài lòng về cơ thể của mình ở mức rất cao, dao động khoảng 40% đến hơn 70% tùy quốc gia và phương pháp khảo sát. Các nghiên cứu cũng chỉ ra rằng những người trẻ dành nhiều giờ mỗi ngày trên mạng xã hội có nguy cơ bất mãn về hình ảnh cơ thể cao hơn rõ rệt. Khi hình ảnh cơ thể bị bóp méo, hậu quả không chỉ là sự tự ti. Nó là rối loạn tâm lý, là stress mãn tính, là mất kết nối với bản thân. Cơ thể bạn vẫn khỏe mạnh, nhưng tâm trí thì dần trở nên mệt mỏi, sợ hãi và trốn tránh chính mình. 2. Body image, từ nhận thức tự nhiên đến ám ảnh bệnh lý. Việc quan tâm đến ngoại hình vốn là điều tự nhiên. Ai cũng muốn trông đẹp hơn, tự tin hơn. Nhưng vấn đề bắt đầu khi đẹp hơn không còn là lựa chọn, mà trở thành nghĩa vụ. Khi cái đẹp không chỉ để bạn vui, mà để được người khác chấp nhận. Khái niệm body image, hình ảnh cơ thể trong tâm trí, không phải là tấm gương phản chiếu hiện thực, mà là bản sao được tạo ra từ những gì bạn cảm nhận, so sánh và phán xét về bản thân. Và trong một xã hội bị chi phối bởi tiêu chuẩn thẩm mỹ ảo, bản sao ấy ngày càng méo mó. Một cô gái 48 kg vẫn thấy mình mập. Một chàng trai cao 1m72 thấy mình quá thấp để hấp dẫn. Một người có làn da hơi sạm thấy mình kém giá trị. Không phải vì họ nhìn sai gương, mà vì xã hội đã lập trình họ để nhìn sai chính mình. Theo nhiều nghiên cứu trên PubMed, body dissatisfaction, tức sự không hài lòng về cơ thể, là yếu tố dự báo hàng đầu dẫn đến rối loạn ăn uống, trầm cảm và lo âu, đặc biệt trong thế hệ Gen Z. Ở nam giới, hiện tượng muscle dysmorphia được mô tả trong DSM-5 thuộc nhóm Body Dysmorphic Disorder như một dạng rối loạn hình ảnh cơ thể đang tăng nhanh khi hình ảnh vạm vỡ, sáu múi được gắn liền với nam tính. Còn ở nữ giới, áp lực càng nhỏ càng đẹp khiến nhiều người bị cuốn vào chế độ ăn kiêng cực đoan, thậm chí đánh mất chu kỳ kinh nguyệt, rối loạn hormone và mất ngủ triền miên. Não bộ của chúng ta dần học một mối liên kết nguy hiểm, giá trị bản thân bằng ngoại hình. Và khi niềm tin đó đã hình thành, không còn gì đủ để làm bạn thấy hài lòng. Càng cố gắng thay đổi cơ thể, bạn càng cảm thấy mình chưa đủ tốt. Một vòng luẩn quẩn, âm thầm bào mòn sự tự tin. 3. Khi xã hội khiến bạn ghét chính cơ thể mình, đằng sau mỗi nỗi ám ảnh không phải là một cá nhân yếu đuối, mà là một hệ thống được thiết kế để duy trì sự bất an. Phần lớn hệ thống quảng cáo hiện đại vận hành dựa trên việc nuôi dưỡng cảm giác chưa đủ đẹp để khuyến khích tiêu thụ sản phẩm. Họ không bán sản phẩm, họ bán sự tự tin. Nhưng để bán được sự tự tin, họ phải khiến bạn tin rằng bạn đang thiếu nó. Không chiến dịch quảng cáo nào nói bạn đã đẹp rồi. Họ nói bạn sẽ đẹp hơn nếu dùng thứ này.
Và cứ như vậy, bạn bị kéo vào vòng xoáy tiêu thụ, kem dưỡng, thực phẩm chức năng, bộ lọc, ứng dụng chỉnh sửa ảnh. Càng cố gắng hoàn thiện ngoại hình, bạn càng đánh mất bản chất của mình. Thật ra, không ai trong hệ thống này là kẻ ác. Chỉ là thế giới hiện đại được xây dựng dựa trên sự so sánh. Chúng ta so sánh nhan sắc, vóc dáng, da, cân nặng, độ trẻ trung với những hình ảnh được chọn lọc kỹ lưỡng và chỉnh sửa đến hoàn hảo. Kết quả là một thế hệ khỏe mạnh về thể chất, nhưng kiệt quệ về tinh thần. Ta ăn sạch, tập đều, nhưng tâm trí lại mệt mỏi vì không bao giờ đủ đẹp. 4. Giải pháp: hòa giải với cơ thể, không phải chống lại nó. Điều đầu tiên cần khẳng định, cơ thể bạn không có lỗi. Không có dáng người nào chuẩn, không có màu da nào đúng. Mỗi cơ thể là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa, được thiết kế để bảo vệ bạn, giúp bạn sống, di chuyển, yêu thương và cảm nhận thế giới. Và nó xứng đáng được bạn tôn trọng, không phải bị trừng phạt. Theo hướng dẫn từ các chuyên gia sức khỏe tâm thần, WHO, CDC có 3 cách tiếp cận được khuyến nghị để chữa lành body image, giúp con người lấy lại sự cân bằng giữa thể chất và tinh thần. Thứ nhất, hãy tập trung vào chức năng, không phải hình dạng. Thay vì soi gương tìm khuyết điểm, hãy biết ơn cơ thể vì những gì nó làm được. Đôi chân giúp bạn đi, đôi tay giúp bạn ôm người mình thương, trái tim giúp bạn sống. Đó là vẻ đẹp không thể đo bằng số đo. Thứ hai, giới hạn tiếp xúc với nội dung gây so sánh tiêu cực. Nếu bạn thấy tệ sau khi lướt mạng, hãy tạm dừng. Hãy chọn lọc nguồn nội dung khiến bạn cảm thấy tích cực hơn, thực tế hơn. Bạn không cần rời bỏ mạng xã hội, bạn chỉ cần chọn góc nhìn. Thứ ba, thực hành lòng tự thương, self-compassion. Yêu bản thân không phải là tự cao, mà là hành động dũng cảm nhất giữa một xã hội đầy phán xét. Hãy nói với chính mình những lời bạn từng nói với người khác. Không sao đâu, mình vẫn ổn. Chấp nhận bản thân không có nghĩa là buông xuôi, mà là ngừng đối xử với mình như kẻ thù. Bởi chỉ khi bạn học cách hòa giải với cơ thể, bạn mới có thể sống đúng với tiềm năng thật của nó. Không còn bị ám ảnh bởi cân nặng hay số đo, bạn sẽ có thời gian để sống, sáng tạo, yêu thương và tận hưởng. 5. Kết luận: xã hội không cần bạn hoàn hảo, chỉ cần bạn thật. Chúng ta đang sống trong thời đại mà mọi thứ đều có thể được chỉnh sửa, ảnh, video, thậm chí cả khuôn mặt. Và vì vậy, điều hiếm có nhất lại là sự thật. Sự thật về một cơ thể có khuyết điểm. Sự thật về một người đôi khi mất tự tin, đôi khi mệt mỏi, nhưng vẫn đang cố gắng mỗi ngày. Có thể bạn không cao như ai đó, không gầy như người mẫu, không trắng, không cơ bắp, không hoàn hảo, nhưng bạn vẫn có giá trị. Bởi giá trị con người chưa bao giờ đo bằng cơ thể, mà đo bằng ý nghĩa của cách ta sống trong cơ thể ấy. Body image không phải là tấm gương phản chiếu thân thể, mà là tấm gương phản chiếu tâm trí. Nếu tấm gương đó bị phủ bụi bởi định kiến xã hội, hãy lau sạch nó, đừng vội thay đổi bản thân. Bạn không cần phải yêu cơ thể mình ngày hôm nay, chỉ cần ngừng ghét nó. Đó là bước đầu tiên của tự do. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật thêm những kiến thức thể thao, y học đáng tin cậy dựa trên nguồn tham khảo.